Hỏi nè, bạn trai cũ của em sao? Thôi không cần nói nó tệ thật. Hoặc người ta bỏ em hao. Tiếp cận được em đã là nghệ thuật, anh nói xin gặp em gọi là đúng rồi. Kiss in the face không động cột. Đừng để anh phải nói để ôi như xuất thân từ Hà Nội. Nếu em thích lạ